Xin chào và chào mừng các bạn đã trở lại với Phân tích Game. Như đã biết thì trên channel Phân tích Game đã từng có một video phân tích về tựa game nổi tiếng Five Nights at Freddy, một câu chuyện ly kỳ nói về sự báo thù thông qua những con người máy animatronic. Nếu chưa xem thì bạn nên xem qua, vì đó là video tiêu biểu nhất trên channel Phân tích Game. Và ở video này, chúng ta sẽ trở lại với những con animatronic trong câu chuyện mang một góc nhìn khác về Five Nights at Freddy. Đó là tựa game được phát hành vào năm 2017 trên GameJolt và phát triển bởi Nixon, một nhà phát triển game người Hà Lan. Cậu cũng là cha đẻ của hàng loạt những fan game mang màu sắc Five Nights at Freddy như Five Nights at Rachel, phần 1 và 2, Five Nights at Fredbear và toàn bộ series Joy Operation. Đồng thời đây cũng là điểm nhấn cho toàn bộ các sản phẩm của Nixon. Đầu tiên, chúng ta sẽ tóm tắt diễn biến trong trò chơi và sau đó sẽ phân tích các thông tin. Joy Operation là câu chuyện được kể lại bởi Nick Colton, con trai của Scott Colton. Cậu kể lại ký ức của mình về cái đêm mà sự kinh hoàng bao trùm lấy ngôi nhà của gia đình cậu. Câu chuyện xảy ra vào ngày 8 tháng 4 năm 2016, sau lễ kỷ niệm 2 năm sự ra đời của tựa game Five Nights at Freddy. Đêm đó, cả gia đình gồm 3 người là người bố Scott Colton, người mẹ Val Colton và người con là Nick Colton. Họ đã tìm thấy một thanh niên bí ẩn với bộ dạng lem luốc, bất tỉnh ngay trong nhà. Sau khi nói chuyện thì họ biết được tên của người này là Michael và anh ta không hề nhớ vì sao mình lại đến được căn nhà này. Nick lúc này vẫn là một đứa trẻ, đã năn nỉ bố cho Michael ở lại qua đêm và họ không hề biết rằng cơn ác mộng chỉ vừa mới bắt đầu. Sau khi cho Michael vào nhà, Val đưa Nick trở lại phòng ngủ. Sau đó cô trở lại phòng khách với chồng mình và họ quyết định sẽ thức đến sáng để chắc chắn rằng Michael sẽ không làm gì ảnh hưởng đến sự an toàn của gia đình họ. Lúc này tại phòng ngủ của Nick, giọng nói của Michael phát lên trong chiếc bộ đàm. Anh ta báo cho Nick rằng cậu đang gặp nguy hiểm bởi vì ngay lúc này có 4 con animatronic điên loạn đang lang thang xung quanh ngôi nhà và nếu để chúng phát hiện, cậu sẽ chết. Theo lời của Michael, để sống sót, Nick phải tránh mặt những con animatronic đến 6 giờ sáng và để làm được điều đó, cậu phải tuân theo những hướng dẫn của Michael. Trong lúc đó, Val và Scott đang nói chuyện dưới phòng khách. Scott lo lắng về sự xuất hiện của Michael trong nhà. Val trấn an Scott và anh quyết định lên phòng ngủ để kiểm tra Nick lần cuối. Trong khi Val ngồi một mình trong phòng khách, một giọng nói phát lên, đó chính là Michael. Anh ta nói với Val rằng những con animatronic đang ở trong nhà và nếu chúng bắt gặp, cô sẽ chết. Đồng thời Michael cũng yêu cầu Val trốn trong phòng khách, tuyệt đối không để những con animatronic nhìn thấy và ở yên đó đến 6 giờ sáng. Scott lúc này đang di chuyển lên lầu. Anh nghe thấy tiếng hét từ phòng của Nick, nhưng khi mở cửa ra, căn phòng đã trở thành một hành lang trống rỗng. Ngay tại phòng bên, Freddy xuất hiện. Nó tiến đến tấn công Scott. Anh bỏ chạy về hướng hành lang và dường như căn nhà cũng trở thành một mê cung. Scott tìm thấy một tờ giấy cùng chiếc đèn pin. Đồng thời anh nhận ra sự hiện diện của những con animatronic khác xung quanh ngôi nhà. Đi xuống tầng hầm để tìm con mình. Màn hình máy tính hiện lên những đốm sáng. Scott biết được đó là hiện thân của những con animatronic đang hành hạ gia đình anh. Scott cố gắng tìm hiểu thứ gì đang điều khiển chúng, nhưng anh đã bị đánh ngất đi. Tỉnh lại và thấy mình đang bị trói tại gác xếp. Giọng nói của Michael phát lên từ chiếc radio. Scott tức giận và yêu cầu giải thích lý do vì sao họ lại phải chịu sự đau khổ này. Michael tự nhận mình chính là Michael Smith, nhân vật người gác đêm trong trò chơi của Scott, và trả lời về những việc xảy ra chính là một phần bản chất cuộc sống của không chỉ riêng Michael mà còn là của những con animatronic. Sau cuộc nói chuyện, Scott đã cố gắng ngăn chặn những con animatronic, nhưng kết quả là ngôi nhà vẫn cháy rụi. Trong lúc vật lộn với đám cháy, giọng nói của Michael phát lên. Hắn nói rằng Scott đã vượt qua trò chơi mà những con animatronic tạo ra, nhưng mọi thứ chỉ kết thúc khi anh bị tiêu cháy dưới ngọn lửa. Scott van xin Michael rằng nếu anh bắt buộc phải chết, hãy hứa rằng gia đình anh sẽ an toàn. Đột nhiên, Michael đứng trước Scott với đôi mắt màu vàng và khuôn mặt bị tiêu cháy. Hắn nhìn thẳng vào mắt anh, rồi mọi thứ tối dần trong khi tiếng hét của Scott đang vang lên. Đoạn cutscene xuất hiện cảnh ngôi nhà của gia đình Scott bị cháy rụi. Scott cùng người vợ Val và người con Nick đều đã thoát ra an toàn. Khi Nick vẫn băn khoăn về số phận của Michael, thì Scott nhấn mạnh sự an toàn của gia đình là quan trọng nhất, và anh ta lặp đi lặp lại liên tục.
Hành động kỳ lạ cũng khiến cho Val và Nick nhận ra có gì đó không ổn ở Scott. Mọi thứ tối dần, dòng Reddit xuất hiện, và đó là tóm tắt diễn biến của tựa game Joy of Racing. Bây giờ ta sẽ đến phần phân tích. Trước tiên, mình muốn các bạn hiểu rằng Joy of Racing không hề lấy bất kỳ diễn biến cốt truyện nào trong toàn bộ series Final Fantasy. Vậy là với những diễn biến trong trò chơi, ta có một câu chuyện giả tưởng lấy bối cảnh 2 năm sau khi trò chơi Final Fantasy của Scott Cawthon ra mắt và sự xuất hiện của những con animatronic trong trò chơi này ở thế giới thật với sự giúp sức của một nhân vật cũng nằm trong Final Fantasy, đó là Michael Smith. Những con animatronic đã có thể đến nhà của Scott Cawthon, đồng thời hù dọa gia đình và thiêu rụi ngôi nhà của anh ta. Có khá nhiều bí ẩn và chi tiết khó giải thích, và đây cũng là lúc chúng ta tìm manh mối. Theo như gameplay thì Joy of Racing có 5 màn chơi và mỗi màn đều có một lối chơi khác nhau. Và mỗi màn chơi chúng ta sẽ có góc nhìn của 4 nhân vật trong câu chuyện. Cụ thể là màn 1, bối cảnh là phòng ngủ, nhân vật chúng ta điều khiển là Nick Cawthon. Trong màn 2, bối cảnh là phòng khách, chúng ta sẽ điều khiển Val Cawthon. Còn màn 3 và 5, tại phòng làm việc và trên gác xếp, ta sẽ điều khiển Scott Cawthon. Còn màn chơi thứ tư, ta sẽ được vào vai của Michael Smith trong quá trình mở đường cho những con animatronic đi vào thế giới người sống thông qua tầng hầm bên dưới ngôi nhà của Scott Cawthon. Màn chơi thứ tư cũng mang nhiều manh mối về động cơ và mục đích của những con animatronic. Ta có thể tìm thấy thông tin qua những màn hình bật tắt, thứ mà những con animatronic sử dụng để giao tiếp với Michael. Sau khi tổng hợp tất cả những đoạn hội thoại, ta sẽ có đoạn video như sau. Ngươi tồn tại để đem chúng ta ra, đưa chúng ta ra, mở đường hoặc cháy chung với bọn chúng. Chúng ta đến từ lửa, nhưng thân xác cần một hình dạng, mang sự sáng tạo của hắn đến cho chúng ta, để thắp lại ngọn lửa của chúng ta. Rất nhiều hình dạng khác nhau nhưng giống nhau. Chúng đều giữ chúng ta ở đây với ngươi, kẻ mà hắn gọi là Michael, trong câu chuyện mà hắn tạo ra. Tìm chiếc chìa khóa phù hợp, tránh mặt những kẻ đã lạc lối trong ngọn lửa, giao nộp hắn và chúng ta hứa rằng sẽ thỏa mãn mọi thứ ngươi mong muốn. Chúng ta hành động, tạo hình, vui chơi, đứng yên nhìn ngó la hét. Chúng ta đưa góc nhìn của hắn vào thế giới thật, bởi vì đó là cách chúng ta sống, được thỏa mãn trong niềm vui của sự sáng tạo và đốt cháy những thứ khác. Dựa vào đoạn video này, chúng ta đã hiểu ra rằng những con animatronic muốn sở hữu sự sáng tạo của Scott, đồng thời chúng cũng đem những yếu tố mà Scott đã sử dụng trong tựa game Final Fantasy vào thế giới thật. Đó là lý do trò chơi được đặt tên là Joy of Racing. Nó có nghĩa là niềm vui của sự sáng tạo. Nó giống như kiểu bạn tạo ra một câu chuyện kinh dị, rồi những nhân vật trong câu chuyện đó bước ra đời thật và hù dọa bạn y như cách chúng làm trong chuyện. Và hành động hù dọa đó sẽ được gọi là một yếu tố bản chất. Ngay từ đầu, những animatronic chỉ là những nhân vật trong trò chơi nằm dưới sự sáng tạo của Scott Cawthon. Nhưng vì muốn cảm nhận được niềm vui của sự sáng tạo, các animatronic đã lên kế hoạch bước vào thế giới thật và đem những yếu tố bản chất thông qua sự giúp đỡ của Michael. Chúng muốn Scott Cawthon và gia đình của anh ta sẽ là những nhân vật trong các trò chơi nằm dưới sự sáng tạo của chúng. Điều này cũng làm rõ vì sao mỗi màn chơi trong Joy of Racing đều mang một lối chơi khác nhau. Và vì những con animatronic bước ra từ Final Fantasy nên chúng cũng gắn vào các trò chơi những yếu tố mang màu sắc Final Fantasy. Đó là đèn pin, những màn hình quan sát, giọng nói của Michael trong radio, hay trong Final Fantasy chúng ta thường gọi giọng nói đó là phone guy. Và quan trọng nhất là yếu tố mang tên sinh tồn đến 6 giờ sáng. Đến lúc này có lẽ não của bạn đang nổ tung và tự đặt câu hỏi là làm sao những con animatronic có thể tự làm điều này? Làm sao chúng có thể nhận biết rằng bản thân chỉ là nhân vật nằm trong một trò chơi? Và những câu hỏi đó đã cho mình giả thuyết rằng tựa game mà chúng ta đang phân tích, Joy of Racing, muốn tạo ra một vũ trụ nơi mà trò chơi Final Fantasy bị quỷ ám. Điều này liên kết chúng ta đến những bài báo bí ẩn kể về những hoạt động ma quỷ xuất hiện trong khu rừng mà gia đình Scott Cawthon đang sinh sống. Nhưng cho dù là những con quỷ thì chúng cũng tuân theo những yếu tố bản chất và các quy tắc có sẵn trong Final Fantasy. Điều này cho ta thêm giả thuyết rằng những con animatronic không thể tạo ra những câu chuyện nếu thiếu đi một người dẫn chuyện, một phone guy, và kẻ đó không ai khác, chính là Michael Smith. Michael cũng từng nói với Scott rằng những animatronic không thể giết Scott một cách trực tiếp mà cần một sự trung gian. Nói cho ta manh mối rằng Michael là sự trung gian trong cái chết của Scott. Ngọn lửa thiêu rụi ngôi nhà cũng chính là Michael gây ra. Hãy cùng nhớ lại trong Final Fantasy, những con animatronic chỉ có chức năng hù dọa và chúng sẽ chỉ giết được nạn nhân khi người đó nằm trong trò chơi sinh tồn đến 6 giờ sáng. Chúng ta không bao giờ thấy một con animatronic nào trong Final Fantasy tự đốt lửa, nhưng chúng nhận biết được sự kết thúc của một câu chuyện thông qua ngọn lửa.
Đó cũng là nguyên nhân tại sao những con animatronic quỷ ám lại sử dụng một đám cháy để kết thúc câu chuyện kinh hoàng mà chúng tạo ra. Bây giờ hãy phân tích đến đoạn kết của Joy of Creation. Theo như ta thấy, sau khi thoát khỏi ngôi nhà, người bước ra khỏi đám cháy không phải là Scott Colton. Thật ra thì đó là thân xác của Scott, và thân xác đó mang linh hồn của Michael Smith. Họ đã hoán đổi linh hồn cho nhau. Và tại sao như vậy? Thì trong lúc hoán đổi linh hồn, Joy of Creation để cho ta thấy rằng thân xác hiện tại của Michael đã bị cháy đen, nên đó cũng là lý do Michael cần một thân xác khác. Từ các bài báo, ta sẽ nhận ra là sau vụ cháy, Michael đã mang thân xác của Scott dừng việc ra mắt phần tiếp theo của Final FSD. Mảnh thông báo mất tích cho ta biết thêm rằng sau đó anh ta đã trốn đi và thực hiện rất nhiều những vụ hỏa hoạn khác nhau, và cuối cùng đã bị bắt. Và theo như giả thuyết của mình, nếu Michael bị bắt, đồng nghĩa với việc những con animatronic quỷ ám đã mất đi trung gian, nên chắc chắn lúc này chúng vẫn tồn tại bên dưới tầng hầm của ngôi nhà cũ. Tờ giấy với dòng chữ "Come back to us, Nick" chính là lời nhắn của những linh hồn ma quỷ đang kêu gọi Nick trở lại ngôi nhà cũ. Có vẻ là Nick đã quyết định quay lại dựa theo chi tiết anh nhờ người bạn thân Tobias tu sửa ngôi nhà. Theo giả thuyết của mình, những linh hồn ma quỷ vẫn tồn tại bên dưới ngôi nhà và chờ đợi người dẫn chuyện tiếp theo. Người sẽ mang sự kinh hoàng đến với thế giới, để những linh hồn ma quỷ sẽ thỏa mãn trong niềm vui của sự sáng tạo. Và đó là giả thuyết của phân tích game cho diễn biến và những bí ẩn đằng sau cốt truyện của tựa game Joy of Creation. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn hãy comment bên dưới nha. Và hãy nhớ, những gì mình nói trong video thì giả thuyết thôi. Đừng quên để lại một like, share và theo dõi phân tích game. Mình là Gino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau.